Hôm trước là mình đang làm tới cái tạo ra một cái data frame đúng không? Một cái data frame thì nó có dòng có cột đúng không? Rồi ở đây mình tạo ra một cái index. Index đây mình tạo là bằng một cái chuỗi, mình dùng hàm list mình tách ra để nó có cục A, cục B, cục C, cục D. Còn cái con này á mình tạo ra một cái con này và mình cũng dùng hàm list để mình tách ra làm 5 cột đúng không? Từ cột 1, cột 2, cột 3, cột 4, cột 5. Và cuối cùng cái data frame mình khi chạy ra thì nó ra là cái gì? Một cái ma trận hai chiều đúng không? Có dòng và có gì? Có dòng và có cột. Rồi hôm trước là đã làm tới đây chưa? Rồi phải không? Rồi thì cái data frame của mình dùng đó là mình sẽ dùng cái hàm gì? Mình sẽ dùng cái hàm data frame mình tạo. Trong cái hàm data frame này đó thì mình truyền vô. Thứ nhất đó là cái dữ liệu. Thì key là cái dữ liệu đúng không? Key của mình là một cái mảng đúng không? Rồi x này là mấy dòng mấy cột? X này là 5 dòng 5 cột rồi, và mình truyền vô một cái index với cái column để cho nó tạo ra cho mình đây là 5 dòng 5 cột. Rồi giờ mình làm tiếp nha. Rồi bây giờ mình làm tiếp một cái index new. Bây giờ mình tăng số dòng lên. Ví dụ dòng hôm trước là mình chỉ có 5 dòng. Đó là dòng A, dòng B, dòng C, dòng D, dòng E. 5 dòng. Bây giờ giả sử người ta muốn tăng lên thêm một vài dòng nữa. Bây giờ người ta tạo ra một cái index mới. Index này là người ta tạo thêm 2 dòng nữa, đó là G với F. Vậy đây người ta tạo ra một cái index new ha. Rồi ở đây tiếp tục mình tạo ra một cái index new. Bữa mình có một cái index rồi vậy, nhưng mà index này nó chỉ có mấy dòng? 5 dòng. Giờ người ta tạo ra một cái index new. Rồi index new này người ta sẽ bằng là gì đây? A nè, B nè, C nè, D nè, E nè, F nè, R nè ha. Rồi chấm list. Rồi bây giờ nếu mà có dead new thì phải có cái con mới phải không? Rồi về chỗ này mình tạo ra con mới luôn. Cái con chỗ này á là người ta tạo ra một cái DF3. DF3 này lấy từ DF2 nhưng mà rì cái index lại, tức là cái index người ta tạo lại. Giờ tạo ra một cái data frame 3. Rồi data frame 3 này người ta lấy từ cái data frame 2. Người ta dùng cái hàm là data frame lấy từ cái data frame 2 mà hôm trước mình tạo. Data frame 2 là cái mình đã xuất ra được ở đây rồi. Mình sẽ lấy cái data frame 2 này mình rùi index lại, tức là mình tạo với một cái index mới, không còn là 5 dòng nữa. Thì chỗ này mình sẽ lấy là data frame 2. Data frame 2 trên đây mình có rồi. Rồi, nhưng mà ở đây mình rùi index lại. Mình rùi index lại, tức là mình tạo một cái data frame 3 từ data frame 2. Nhưng mình tạo ra index mới. Rồi và cái index mới này mình lấy từ cái index new mới vừa tạo. Rồi mình truyền cái index new vô đây để nó tạo index mới cho mình. Rồi sau đó là mình điền cái giá trị không vô. Thì ở đây nó có một cái thuộc tính đó là fill value. Nếu mà fill value là không thì hai cái dòng mới này nó sẽ chèn dữ liệu không vô cho mình. Vì khi mình tạo hai dòng mới thì nó chưa có dữ liệu sẵn, thì nó sẽ điền không vô cho mình. Do đó chỗ này mình sẽ thêm cái fill value vô chỗ này, dùng tính fill value và mình điền không vô. Rồi về index 3 này là mình lấy dữ liệu từ index 2, mình re index lại thôi, tức là mình tạo ra index mới. Vì index mới giờ là nó thêm 2 dòng nữa, nó thêm dòng G với dòng H, và dòng G với dòng H thì mình điền số 0 vô. Rồi mình chạy thử nha, có nó ra không. Lấy bạn trước viết tiếp đó nha. Giờ mình run cái gì ra? Mình run cái DF3 ra đúng không? Mình run cái DF3 ra. Rồi còn cái này là DF2 nha, DF2. Mình run DF3 ra để mình so sánh. Rồi đó, vậy cái DF3 của mình là nó dàn 3 dòng mới phải không? 3 dòng này 3 dòng mới đúng không? Hôm trước mình tới E, còn giờ mình FGH là mình có 3 dòng mới. Thì mình bỏ bớt cái H này đi. 2 dòng mới thôi. Rồi, làm 2 dòng mới rồi ha. Rồi mình viết vô thử đi ha. Có phải là nó ra 2 dòng mới đúng không? Và 2 dòng mới nó điền số 0 vô đúng không? Cái 2 nó chạy ra rồi nó mới ra cái 3 được. Cái 2 mà chưa ra là nó không ra được cái 3 nha. Do đó kiểm tra là cái 2 coi nó đã chạy chưa. Rồi đó, mình reset thêm nó ra 2 dòng mới cho mình. Và khi mình reindex thì mình sẽ điền giá trị trống vô. Mình điền giá trị trống là không vô chỗ này cho nó. Vì khi tạo ra 2 dòng mới, chỗ này thì phải có giá trị cho nó đúng không?
Do đó giờ mình biết fill value bằng không. Mình fill value bằng không chỗ này vô nè, để chi? Để nó điền giá trị không vô cho hai cái dòng mới mình thêm vô. Tại lần đầu mình làm chỉ có là A, B, C, D, E thôi. Rồi, vậy nếu mà tăng hai dòng thì mình phải re-index lại cái index new này để nó ra hai dòng mới, và đồng thời mình điền giá trị không vô cho hai dòng mới này. Rồi, đó là cái re-index, tức là người ta phải tạo một cái index mới cho một cái data frame. Rồi, ok ha. Rồi, bây giờ là gì? Bây giờ cái con mình muốn tăng con lên thì sao? Bây giờ cái con của mình á, nó đang là mấy? Là 5 cột phải không? Bây giờ giả sử mình tạo một cái con mới, mình tăng lên con 6, con 7 luôn. Giờ mình tạo ra một cái con mới luôn nha. Rồi, giờ tạo ra một cái con mới bàn. Rồi, cái con mới này mình lấy lại cái con cũ, rồi mình tăng thêm 2 cột nữa. Rồi, 5, rồi mình thêm nữa là cái gì? Con 6, con mấy? Con 7. Rồi, vậy cái con mới này là mấy cột? Con mới này là 7 cột đúng không? Rồi, bây giờ mình tạo ra một cái data frame 4 mà làm sao nó có 7 cột. Dòng thì vẫn giữ nguyên đúng không? Dòng thì vẫn giữ nguyên ha. Rồi, vậy giờ mình sẽ tạo một cái data frame 4 bằng lấy dữ liệu từ data frame 3. Rồi, data frame 3 là có bao nhiêu cột rồi? Data frame 3 hiện tại là 5 cột nhưng mấy dòng? 7 dòng đúng không? Bây giờ mình muốn data frame 4 là nó có 7 cột, 7 dòng. Vậy số dòng là đảm bảo chưa? Số dòng là có chưa? Đúng rồi gì? Vậy còn thiếu số cột là gì? Vậy giờ mình phải re-index dòng hay re-index cột? Vấn đề là để ba này mình sẽ re-index đúng không? Re-index. Giờ mình re-index cái gì? Mình re-index cái gì? Dòng hay cột? Phải không? Rồi, vậy trong đây mình sẽ để là column bằng gì? Bằng con. Phải không? Tức là mình sẽ re-index cái gì? Cái cột. Rồi, mình re-index cái cột thì mình sẽ để là column bằng với cái giá trị mới là con của này nè. Còn hồi nãy mình đây mình re-index, mình truyền index new, có nghĩa mình truyền cái dòng vô phải không? Có phải mình truyền cái index mới là index này, hồi nãy là mình truyền cái index new là mình truyền cái dòng mới vô phải không? Còn giờ ở đây là mình re-index lại column, tức là mình re-index lại cái cột này. Rồi, giá trị điền vô là mấy? Khi thêm cục mới vô thì cục mới nó chưa có giá trị, vậy cục mới mình sẽ thêm vô là mấy? Là 0 đúng không? Rồi, mình vẫn phải điền vô cho nó là value bằng 0. Rồi, sau đó mình run ra cái data frame 4 của mình thử. Rồi, run data frame 4. Rồi, xem kết quả mình ra nó như thế nào. Nó có ra mình 7 cột mới không? Cột 6 của 7 này là mới này đúng không? Nó điền không thế này đúng không? Rồi, đó, vậy mình ra được một cái data frame mới mà giờ nó là mấy cột? 7 cột. Thêm cột 6 cột 7 và cột 6 cột 7 giờ nó điền giá trị là mấy hết? Cột 6 cột 7 nó điền giá trị là 0 hết phải không? Rồi, tới đó chưa? Do đó là trong cái hàm re-index mình để ý nha. Nếu mình muốn re-index cái cột thì cái tham số truyền vào là column. Đúng không? Còn nếu mình re-index dòng thì mình cứ truyền cái index dòng vô thôi. Còn nếu muốn re-index cột thì phải truyền tham số vô là column. Còn cái field value là nó giống nhau thôi. Field value là để mình điền giá trị vô cho những cái dòng cái cột mà mình mới thêm vô. Rồi, ra được một cái data frame 4 chưa? Này. Rồi, bây giờ giả sử mình copy cái dữ liệu của cái data frame 4. Rồi, copy hết nha. Bôi đen là sao? Chọn gì? Copy đúng không? Rồi, copy. Rồi, giờ mình tạo ra một cái data frame mấy? 5 bằng. Rồi, ôn lại cái hàm gì đây? Libor. Mình lấy bd chấm gì? Read gì? bd chấm read libor. Đúng không? Rồi, bd là gì? Là pandas đúng không? Rồi, mình run cái gì đây? Mình run cái df5 ra. Rồi, vậy df5 được lấy từ libor ra đúng không? Rồi, và df5 nó có phải là dữ liệu của df4 không? Rồi, ra phải không? Vậy df5 là giống dữ liệu của df4 không? Rồi, đó. Đó là cũng là 7 dòng 7 cột đúng không? Rồi,
Đây là cái cách mình tạo ra một data RAM từ một cái dữ liệu nằm trong clipboard. Sau này cái data RAM mình, cái dữ liệu có thể mình lấy trên mạng internet rồi mình đổ dữ liệu vô data RAM của mình. Rồi giờ tạm thời là mình lấy dữ liệu từ một cái data RAM đã có sẵn mà mình tạo ra, đúng không? Mình copy dữ liệu đó vô clipboard rồi mình đổ từ clipboard ngược lại vô cái data RAM 5 rồi, bằng một cái hàm gọi là read clipboard. Nếu mà trước đó mình không copy là nó sẽ bị lỗi nha. Trước đó mình phải bôi, mình copy dữ liệu của data RAM 4 thì trong clipboard nó mới có dữ liệu, thì đó nó in ra được cái data RAM 5 cho mình. Rồi, ra được data RAM 5 không? Rồi. Vậy giờ là mình có được dữ liệu từ clipboard rồi, đúng không? Bây giờ giả sử mình muốn xem dữ liệu của cột số 1. Rồi, vậy giờ mình sẽ ghi lại gì? Rồi, mình ghi tên cái data RAM đó, mình ghi cái gì đây? Data RAM mấy? 5. Rồi bên trong đây mình ghi tên gì? Mình ghi là cột 1, con mấy? Con 1. Rồi. Rồi. Rồi mình lấy cái điểm 5 con 1 mình bỏ vô x rồi mình rin x ra thì nó ra cho mình cột 1, đúng không? Cột 1 nè, dữ liệu của cột 1, đúng không? 7392 nè, 42 65 68. Rồi, dĩ nhiên nó ra random, đúng không? Vậy là mình sẽ in ra dữ liệu của bất kỳ một cái cột nào đó. Rồi, được không? Chỗ này chắc đặt là C1 đi ha, là column 1 đi ha. Đây là C1 đi cho dễ hình dung ha. C1. Rồi, ra chưa? Xem dữ liệu của cột số 1. Điều đó là mình lấy cái data RAM, mình mở móc vuông, đóng vuông, trong đó để cái tên cột vô. Rồi, sau đó mình gắn nó vô một cái biến trung gian. Sau đó mình in cái biến trung gian ra. Thì nó in ra được cho mình dữ liệu của cột số 1. Với 2 cột ha. Vậy giờ mình DF5 mở móc vuông, rồi trong đây lại một cái móc vuông nữa, con 1, con 4. In con 1 và con 4 nha. Rồi, mình tạo là DF5 lại nha. DF5 bằng mở móc vuông nha. Rồi trong đây móc vuông nữa ha. 2 cái móc vuông nha. Rồi trong đây là in con 1, con 4. Con 1, con 4. Con 1 phẩy ha. Rồi truyền vô đây là con 4. In 2 cột nha. Rồi cho nó bằng C2 đi. Rin C2. Cái này mình bỏ nó bằng chỗ này nha. Rồi nó ra đây được con 1 nè, giá trị nè ha, con 4 nè. Dòng thì mình có là từ dòng A tới dòng G. Con thì mình có con 1, con 4. Tức là nó lấy ra cho mình 2 con thôi. Nhưng mà in 2 cột khó hơn. In 2 cột là chỗ này mình tới 2 cái móc vuông lại, đúng không? Một cột thì chỉ có một móc vuông đây, nhưng mà 2 cột thì cái data RAM DF5 này nó có cái cặp móc vuông rồi. Trong đây là cái cặp móc vuông trong là để những cái số cột mà mình muốn in vô. Rồi vậy là mình biết cách in ra một cột hoặc in ra 2 cột, đúng không? Rồi bây giờ mình giả sử là mình đang có cột số 4 mà mình muốn tìm những thằng nào có điểm lớn hơn mấy, có giá trị lớn hơn là 80, vậy ghi sao? Rồi giả sử đây là trong DF2 nha. Trong DF2, hồi nãy mình có DF2 không? DF2 có, đúng không? DF2 người ta muốn cột số 4 lấy ra những thằng nào có điểm lớn hơn mấy? 80. Vậy giờ mình làm sao? DF2 cột số 4 lớn hơn 80. Lấy trong DF2 nha. DF2 ở cột số mấy? Con số mấy? Con số 4. Nhưng mà điều kiện mình là lớn mấy? 80. Rồi để đây dễ nhìn đó thì rin ra cái DF2 lại đi ha. Rin lại cái DF2 cho nó dễ nhìn nha. Rồi D2 đi. Rồi rin D2.
con 4 có thằng nè 96, chỉ có thằng tru đúng không, có thằng tru, còn mấy này phone hết nè. Rồi sau đó là chắc mình làm ra một cái D3 đi, D22. D2 mình cho nó bằng với cái DF2 thử của cái D2 này thử coi ha. Đó mình làm trung gian qua coi nó hiểu không. Rồi mình rin cái DM2 ra. Rin D2. D2 là phone hết thì không có nè. Được nè. Tức là mình phải làm qua trung gian vậy nó mới chịu nha. Vườn này là 82 nè phải không? 82 thì nó sẽ lấy ra được một cái thằng này đúng không? Nó sẽ lấy được một dòng. Tại trong 5 dòng này á thì nó sẽ có một dòng mà cái giá trị ở cột 4 lớn hơn 80 đúng không? Thì nó lấy xong nó bỏ vô D2. Nó lấy xong nó bỏ vô D2. Rồi giờ mình lại DF2 của D2 nữa. Rồi mình bỏ vô DM2, mình in DM2 ra thì nó ra đúng cái dòng này đúng không? Ra đúng cái dòng mà nó có giá trị ở cột 4 lớn hơn mấy? Lớn hơn 80. Bây giờ chỗ này để coi có cách nào gọn mà mình rin ra luôn cái này thử coi nó hiểu không nha. Mình làm trung gian này nhìn thì nó hơi rối. Rồi. Được á, rin kiểu vậy được nè, không cần phải hai cái. Rồi, về gọn hơn nè ha. Tức là ở cái lần thứ hai là mình in ra luôn chứ không có cần bỏ vô trung gian nữa. Rồi. Vậy là nó đã tìm ra được cho mình những cái thằng ở cột số 4 mà có giá trị lớn hơn mấy? Lớn hơn 80 đúng không? Được chưa? Ở cột số 4 thì có bao nhiêu dòng lớn hơn? Có 2 dòng lớn hơn đúng không? Dòng 96 với dòng 88. Mình có dòng A với dòng E đúng không? Rồi tiếp nha. Rồi. Vậy giờ chỗ này nha. Nói chung là trong nguyên cái bảng này nè, cái thằng nào mà lớn hơn 80 thì in là chung. Còn những thằng nào không phải là 80 thì in ra là phone. Ví dụ trong cái bảng ma trận này nè là những con số nào lớn hơn 80. Phải không? Vậy nếu mà nó in ra được thì những cái vị trí đó nó chung cho mình. Còn những cái vị trí này nó không lớn hơn 80 thì nó in ra cho mình là gì? Là phone. Hiểu chỗ người ta muốn không? Rồi, vậy giờ mình sửa lại chỗ này nha. Rồi, thay vì mình in ra 2 dòng vậy phải không? Bây giờ mình không in. Mà trong cái ma trận này nè, chỗ nào mà nó lớn 80 thì in chung vô, còn chỗ nào không phải là 80 thì in vô là chữ gì? Chữ phone. Hình dung không? Rồi, vậy giờ mình in sao? Ngay chỗ cái clipboard mình bỏ đi nha. Tạm thời chỗ clipboard này mình bỏ nha. Để mất công mình phải copy cái clipboard lại nha. Chỗ cái đoạn clipboard đó mình bỏ đi nha. Khóa lại chỗ cái đoạn clipboard đi. Mất công mình phải copy dữ liệu lại. Lấy từ DF5 hả? Vậy giờ mình lấy dữ liệu từ DF3 đi ha. Đổi là mình lấy từ DF3 đi. Nó dễ nha. Tại cái dữ liệu mình lấy từ DF5 thì luôn luôn mình phải copy dữ liệu của DF5 phải không? Tại năm lấy từ clipboard ha, do đó giờ chỗ này mình lấy từ DF2 đi, lấy từ DF2 cho nó gọn nha. Còn cái đoạn DF5 này mình đóng lại nha. Mình hiểu không? Tại nếu mình lấy từ cái DF5 là luôn luôn mình phải có dữ liệu trong clipboard thì mình mới tạo được DF5 phải không? Phải không? Rồi cho đó sửa lại cho đó nha. Tức là giờ bỏ cái đoạn DF5 đi, lấy dữ liệu từ DF2 cho nó ổn. Vì DF2 của mình luôn luôn là 5 dòng 5 cột đúng không? Phát sinh từ cái number ra. Rồi bỏ cái đoạn DF5 này nha. Rồi đoạn này sửa lại là DF2 đi. Để mình chạy mình khỏi mấy công mình copy dữ liệu. Rồi sửa lại nha. Chỗ cái đoạn DF5 á bỏ hết đi. Rồi còn giờ làm sao mình in ra cái DF2 này nó là true hay là false? Muốn in giống vậy nè. In cái DF2 ha. DF2 ở cột 4. DF2 lớn hơn 80. In ra giống vậy nha. Còn cái này là in ra được rồi phải không?
đúng không? Ở ra được dòng này lớn hơn đúng không? Cột 4 hơn 80 thì cột 4 hơn 80 nè. Rồi giờ mình run ở đây ta run ra DF2 lớn hơn 80, DF2 lớn hơn 80. Đây đây, có nói được không? Rồi vậy thằng nào đúng? Chỉ có một thằng đúng thôi phải không? Một thằng tru, hai thằng tru, hai thằng tru đúng không? Một thằng tru, hai thằng tru, vậy chỉ có hai thằng lớn hơn 80 đúng không? Thằng này lớn hơn 80 nè, thằng này lớn hơn 80 đúng không? Phải không? Thằng này lớn hơn 80 nè, thằng này lớn 80 nè. Bây giờ có phải nó điền vô chỗ này là chu, chỗ này là chu đúng không? Rồi, vậy mình tìm trong cái data RAM DF2 đó, chỗ nào mà nó lớn hơn 80 thì điền chữ chu vô. Còn chỗ nào mà nó không lớn hơn 80 thì điền chữ phone vô. Nó phải lớn hơn 80 nó mới điền chu phải không? Rồi, ra tới đó chưa? DF2 chấm log ở dòng D. Rồi, cái này mình lấy dữ liệu theo dòng đúng không? Tức là người ta ở đây đó, người ta để là log D. Log là location đúng không? Data RAM 2.log ở dòng D thì nó sẽ lấy ra dữ liệu đây cho mình. Thì nó cho biết là 58 này là đang ở cột số 1, 77 này đang nằm ở cột số 2, 14 này là đang nằm ở cột số mấy? Số 3, 71 này là nó ở cột số 4, 58 này là ở cột số 5. Tức là mình để location D thì nó sẽ lấy ra giá trị này cho mình và nó cho biết cái thằng này đang nằm ở cột mấy. Rồi hình dung bí tưởng người ta lấy dữ liệu chưa cái đã? Tức là mình chỉ cần để log D phải không? Vậy là ra những thằng nào, những thằng đó nằm ở cột nào, ra giá trị và nằm ở cột nào. Rồi hình dung chỗ này chưa cái đã? Rồi giờ mình thử nha. Mình run DF2 log D nha, run DF2 log D nó ra nha. Run data RAM 2 chấm log thôi. Rồi nó có cái hàm log, log là location đó. Rồi truyền cái dòng D vô, truyền dòng D vô. Rồi đó thì nó ra cho mình ha là sẽ có một thằng 84 ở cột 1 phải không? Tra lại có phải không? Tra lại có phải không nha? Log D, log D phải 84 ở cột 1 nè, 84 ở cột 2 nè, số 1 ở cột 3 nè, 74 ở cột 4 nè, 45 ở cột 5 đúng không? Tra dữ liệu lại có đúng nha. Rồi bây giờ mình làm hai log luôn được không? Này lấy log D, giờ lấy log C, log D luôn được không? Giờ lấy hai log luôn nha. Thay vì mình lấy có một log phải không? Giờ lấy hai log. Vậy nếu lấy hai log thì sao? Mình sẽ mở cái mấy móc vuông. Mở hai móc vuông nha. Giờ lấy hai log nha. Đây. Một cái log và một cái log nữa nha. Lấy log C, log D. Đây, lấy hai log luôn. Đó, lấy hai log luôn ha. Rồi, đó, lấy hai log ha. Log C, log D. Và cho biết dữ liệu của hai cái log đó đó tướng là cột mấy, dòng mấy. Phải không? Rồi, lấy hai log luôn. Hồi nãy lấy con log mà giờ lấy mấy log? Hai log. Hai dòng á, nói chung mình lấy hai dòng á. Rồi, lấy ra hai dòng và hai dòng đó dữ liệu đó tương ứng với cột nào. Mình lấy ra cho mình luôn. Nếu mà hai cột trở lên thì phải là hai móc vuông đúng không? Còn nếu mà một cột thì chỉ cần một dấu móc vuông thôi. Rồi đó, lưu ý cho đó ha. Nếu mà lấy từ hai cột trở lên là nó nằm trong tới hai cặp móc vuông lại. Thầy nãy lấy con dòng D giờ lấy hai dòng thôi. Mà hai dòng trở lên thì phải nằm trong hai cặp móc vuông.